Người đàn ông đón cha mẹ bị bệnh về ở cùng, giao cho vợ chăm sóc. Còn mình thì viện cớ công việc bận, trốn ở ký túc xá, không về nhà. Bất đắc dĩ, vợ đành phải tìm đến chỗ làm của chồng. Hôm đó, Lâm Ngọc Giao và Phó Hoài Nghĩa đang ăn sáng ngoài quán. Đúng lúc này, chị Phương Tình bước tới. Thật là mất hứng. Có chuyện gì thì nói đi. Lục Giang Đình 2 ngày này không về nhà. Tôi đi tìm anh ta, nhưng họ không cho tôi vào. Điện thoại cũng gọi không được. Cậu biết chuyện gì đang xảy ra không? Bọn tôi đang rất bận. Giờ làm việc không tiếp khách ngoài, cũng không nghe điện thoại. Chị thử gọi cho anh ta từ 12 giờ 30 phút đến 1 giờ 30 phút chưa? Quá giờ này là không được đâu. Được, cảm ơn cậu. Nếu máy bận thì gọi nhiều lần nhé. Phương Tình nói xong vội vàng chạy đi. Chẳng biết vội vàng làm gì. Sao cậu lại lo chuyện bao đồng thế? Cha mẹ Lục Giang Đình đến rồi. Cậu cũng biết mà. Thằng Lục Giang Đình này. Con cha mẹ cho chị Phương Tình chăm, rồi mượn cớ bận công việc, trốn ở ký túc xá không về. Chẳng phải vốn dĩ đã bận sao? Cũng đúng, nhưng không phải hoàn toàn không sắp xếp được thời gian về. Tôi chỉ thấy nó thoải mái quá, nên bảo chị Phương Tình đi tìm nó, để tối chờ Lục Giang Đình. Chị Phương Tình không ra quét đường, mà chọn quét từ khi trời chưa sáng. Quét xong, chị cứ lảng vảng dưới tòa nhà họ, hỏi thăm Phó Hoài Nghĩa về tình hình Lục Giang Đình. Hỏi xong, chị vội vã về đưa con trai đi học. Thần, nhanh lên. Muộn học rồi con. Mẹ ơi, con chưa ăn sáng mà. Cái gì? Bây giờ đã 7 giờ 30 phút mà con chưa ăn sáng? Chưa ạ. Phương Tình hít sâu một hơi, liếc nhìn ông bà già đứng bên cạnh. Anh không về nhà? Bọn tôi biết ăn ở đâu đây. Nhanh lên đi. Đưa con đi học xong về nấu cơm ngay. Thật là tức muốn xì khói. Chị Phương tức đến run người. Sáng nay chị dậy từ hơn 3 giờ sáng, ra đường quét dọn vệ sinh, đến 7 giờ mới xong việc. Mấy người không biết tự nấu sao? Thật quá đáng. Tôi là ông già sắp chết vì ung thư, mà phải hầu hạ con dâu trẻ khỏe thế này à? Cơm tôi nấu, cô ăn nổi không? Cô không sợ trời đánh sao? Mặt Phương Tình khó coi đến dạo người. Định mắng lại thì Vương Thần kéo tay áo mẹ. Mẹ ơi, con sắp muộn học rồi, con không ăn sáng nữa. Mình đi nhanh đi mẹ. Nhìn con trai lo lắng, chị nuốt cục tức xuống, cầm cặp sách kéo tay con ra ngoài, đưa Vương Thần đến trường xong. Phương Tình về nhà, khóa trái cửa phòng mình. Dù sao lúc về tôi đã mua bánh bao ăn rồi. Nấu cơm á? Mơ đi. Lục Tòng và Vương Thúy Lan vẫn đang đợi chị nấu cơm. Ông già, giữa ban ngày mà khóa cửa. Cô ta làm gì thế? Chắc thay quần áo thôi. Vương Thúy Lan không nói thêm, cứ ngồi đợi. Nhưng đợi mãi, Phương Tình vẫn không ra. Thay quần áo mà lâu thế sao? Để tôi đi xem. Phương Tình. Phương Tình tức đến mất ngủ. Nghe bà già gõ cửa, càng tức sôi máu. Có gì mà gõ? Đừng làm phiền tôi ngủ. Ngủ gì mà ngủ? Cơm chưa nấu mà ngủ cái gì? Tôi quét đường cả đêm, không ngủ mà còn phải nấu cơm cho mấy người. Tôi không phải người à? Tôi không cần nghỉ sao? Quét đường cả đêm cái gì? Lúc cô đi, tôi xem đồng hồ rồi. Hơn 3 giờ sáng cô mới đi. Thế bà xem giờ là mấy giờ rồi? Tôi làm việc bao nhiêu tiếng rồi? Bình thường trước 7 giờ cô đã về. Sao hôm nay muộn thế? Hôm qua rắc nhiều, không được à? Biết rắc nhiều sao không đi sớm hơn? 3 giờ sáng mà chưa đủ sớm sao? Có việc thì phải đi sớm chứ. Hồi xưa ở đội sản xuất, gặp mùa vụ thu hoạch, ngày nào chẳng phải dậy trước bình minh mà làm. Rồi lúc sửa đập nước nữa. Đúng, năm sửa đập nước ấy, tôi cũng không về. Mệt thì nằm dưới đất 1-2 tiếng, nghỉ xong lại làm tiếp. Bọn tôi có kêu mệt đâu. Cô thì hay thật.
Làm có 3 tiếng một ngày mà đã kêu mệt. Sao tôi phải so với mấy người? Cô nên biết ơn đi. Công việc Giang Đình tìm cho cô, có đốt đuốc cũng chẳng tìm ra. Người ta làm cả ngày mới được lương tháng. Cô thì chưa tới nửa ngày. Cô tự nói xem công việc này nhẹ nhàng thế nào. Nếu tôi không bị ung thư, tôi đã dành làm từ lâu. Câu này khiến Phương Tình cứng họng, mở miệng nửa ngày không thốt nên lời. Nhanh đi nấu cơm. Giờ này rồi mà chưa nấu. Muốn bọn tôi đói chót à? Nấu cơm, tôi nói không lại mấy người. Nhưng tôi không làm nữa. Mệt rồi, muốn ăn thì tự nấu. Đừng trông chờ tôi nữa. Phương Tình về phòng ngủ luôn. Khóa cửa chặt như thành. Cái gì thế này? Bắt tôi tự nấu à? Trời ơi, thằng Giang Đình khốn kiếp. Sao lại cưới con dâu thế này? Thúy Lan, đi gõ cửa. Bảo nó dậy nấu cơm. Nhà mình không có con dâu lời thế đâu. Lục Tổng tức quá, ho sặc sụa. Trời ơi, ông đừng tức ông ơi. Tức muốn xì khói. Thật là tức muốn xì khói. Kệ tôi, đi gọi nó dậy. Nhà mình không chứa con dâu lời thế này. Được rồi, tôi đi đây. Ông đừng tức nữa. Vương Thúy Lan mò ra gõ cửa. Phương Tình nghe mà bực mình, bịt tai lại. Phương Tình, cha con sức khỏe yếu. Con đừng chọc ông tức. Bọn mẹ đòi đến dính bụng rồi. Con dậy nấu cơm đi. Tôi làm cả đêm, mệt và buồn ngủ lắm. Mấy người tự nấu đi. Không phải tôi không nấu, mà là bọn mẹ không nấu được. Cái bếp ga đó mẹ chẳng biết dùng. Làm sao bật lửa, mẹ cũng mù tịt. Nếu dùng củi thì không cần con nói, mẹ cũng tự nấu. Phương Tình mới nhớ ra, họ không biết dùng bếp ga. Vậy con dạy chỉ mẹ cách dùng bếp ga nhé. Dạy mẹ xem cái bếp này dùng thế nào. Mẹ học được rồi, sau này cơm nhà mẹ nấu. Con về là có cơm sẵn mà ăn. Nghe bà nói thế, Phương Tình mới bỏ dậy. Đây, mở van ga này. Rồi vặn núm này. Thấy không, lửa cháy rồi. Nhớ chưa? Nhớ rồi. Rồi sao nữa, cho gạo vào nồi chứ gì. Phương Tình cho gạo đã vo vào nồi, rồi dặn bà già đứng canh nồi. Được rồi, con về ngủ đi. Khi chị vào phòng, Lục Tổng mới ra cửa bếp. Sao bà còn nuông chiều nó thế? Tôi nuông chiều gì đâu. Coi kìa, hai vợ chồng mấy chục năm, chỉ cần một ánh mắt là hiểu nhau. Họ cố ý không để ý nồi cơm, để mặc cho lửa tắt. Làm thế được không? Tôi nghe nói ga nguy hiểm lắm. Nguy hiểm cũng phải thử. Không dạy nó, sau này ai làm việc này? Mắt tôi ngày càng kém. Bà cũng biết mà, phải không? Phương Tình mệt và buồn ngủ. Chẳng bao lâu đã ngủ say, cho đến khi nồi rơi xuống. Tiếng xoảng làm chị giật mình tỉnh giấc. Phương Tình, ra xem này. Trời ơi, hỏng hết rồi. Phương Tình hoảng hốt chạy ra. Tới cửa bếp, thấy chảo sống nhão nhẹt đầy sàn. Nồi úp ngược dưới đất, còn mùi ga nồng nặc. Phương Tình vội chạy đi tắt ga. Chuyện gì thế này? Mẹ không biết. Phương Tình, mẹ không thấy gì, mẹ không biết. Bà không thấy gì? Đúng thế, Phương Tình. Con đừng giận. Tại mẹ vô dụng. Con đi ngủ đi, để mẹ dọn cho. Vương Thúy Lan ngồi xuống, nhặt cháo trên sàn cho lại vào nồi. Phương Tình nhìn mà mép giật giật. Cha đâu? Ông đi vệ sinh rồi. Nhà chẳng có nhà vệ sinh sao? Sao còn ra ngoài vệ sinh? Bếp đang nấu ăn. Ông bảo đi vệ sinh ở nhà hôi lắm, nên ra ngoài tìm toilet. Phương Tình mặt đen xì, chẳng nói gì, chỉ nhìn Vương Thúy Lan ngồi dọn dưới sàn. Mắt bà kém thật, mỏ mẫm khắp nơi, cố ý chậm chạp. Theo ý bà, Phương Tình chắc sẽ không chịu nổi.
sẽ đỡ bà dậy, tự mình dọn dẹp. Nhưng Phương Tình chẳng làm theo ý bà. Nhanh lên chút đi. Chậm nữa là cháo chảy khắp nơi. Chảy vào kẽ sàn. Rồi móc mèo. Lại rước kiến, rước rán. Mẹ không thấy mà. Phương Tình, trước mắt mẹ tối thui. Mẹ không thấy gì. Phương Tình tức đến mép run bần bật. Chỉ muốn đạp cho bà già khó chịu này một phát. Xong rồi. Một người ung thư. Một người mù mắt. Còn sống sao nổi đây?